công tử. Trong tình huống này mà tiểu thơ còn gọi tôi là công tử nữa hay sao? Sao tôi nghe chưa chắc qua. Công tử còn giận tôi sao? Tôi đâu dám giận, mà làm sao tôi dám giận? Chứ tâm chân tình cao cả mà tiểu thơ đã dành cho một kẻ đã xa cơ. Ta trải thân lưu lạc giữa phong trần, trong cuộc đời giá trá bạc đen, vinh nhục đã quá nhiều. Tôi vẫn còn tiểu thơ, là một khách tri âm mơ, cư xử với tấm chân tình, xó dịu niềm đắng cay. Là kẻ trắng tay nên tôi đành nản phận. Đừng cứ nặng lời mẹ mai, em cuối mặt đợi chờ nhân quốc hơn của anh. Tiểu thơ ơi, tôi còn nghe nặng nợ ân nghĩa tiểu thơ đắp ta mấy cho vừa. Muốn nói nhưng sao cứ ngàn lời, biết nghĩ bao giờ mới trả xong. Trần Lãng ơi, em không dám sánh học đòi với chán nghĩa vô ngày. Đã cắt tóc bán lấy tiền tế chồng lại kính ưng thi. Đây với hành trang chúa giang một thông tình, và số bạc môn đã chát chiêu trong những ngày nắng mưa tầng. Chồng cháu tay ân cần đưa tiếng kẻ đắng. Trên gửi gắm vào tay tâm sự khổ riêng mình, em đã dám vượt quê môn bên cầu dân quan và nặng nghĩa bước qua dòng lễ giáo thị huy. Ngày bạn hổ tên đề em không dám mong được cùng ai vui đảo xuống tì, chỉ mong càng thương chút nghĩa thương chi. Xin với cha em hãy nhẹ điều ân quán, quỳnh quỳnh ngã ơi tay nghẹn ngào trước tình nàng tha thiết. Biết nói gì đây khi mình vẫn cắn đôi tay. Chẳng lẽ đây là chiếc áo lụa kết bằng tơ tâm sự mà đêm từ đêm em đã cố công mà dở tâm thầm. Đôi bóng đèn phía mà nghe thương nhớ ngập tâm hồn. Từng ngày tháng luôn dần chống hiu quanh thầm cầu mong cho ai được giữ con danh. Chảnh hình dung bóng ai chập chờn bên bếp lửa, có gió rơm lá đổ vào để sưởi học kinh thi.
miệng đọc sách gian gian tay lúa đập mồi. Em cố dệt cho rồi chiếc áo hồ cho kịp buổi lai kinh. Lòng về dòng chàng ơi xin hài nhớ áo lùa nghèo sẽ thay bằng áo trà quân ngã ơi nhân vật cao tay nghẹn ngào rơi lệ rừng rực lửa yêu đương ta nguyện cùng ai đó thề vẹn chờ chung tình. Nàng đã sưởi ấm lòng ta trên muôn dặm trường đình. Ta hiếu mát vào trong ngực mộng chưa mặc một lần mà hơi ấm đã len vào từng kẻ tóc chân tơ. Vừa mãi bên mình mảnh áo lùa ta nhớ hoài thời luôn lạc ở nơi đây. Bước thẳng trầm trời đất cùng đá lai trong nồi đất cay nhịn giọt của người nào. Xin đừng nâng thời chỉ ngộ đối với cha già. Quỳnh Nga ơi, sự bất nghĩa của cha em dĩ như ngọn đèn hèn mòn. Còn tình của em thì cao dời dời như ngọn thái sơn. Cay đắng ngày nào không còn nữa trước tấm chân tình cao ca của Quỳnh Nga. Chiều cỡ hàng để giữ viện sắc son, em xứng đáng trải danh liệt phù. Đời dù cỡ cực nhưng quá nhiều hạnh phúc, ta biết phải nói sao cho trọn vẹn ý chân tình. Bùi tiền đưa sao quá nhiều bình rình, xúc động nào làm cho lệ rưng rưng. Kể từ đây cho đến ngày nhắm mắt, lời đã trao anh xin giữ vẹn non thề.